Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 51, sau khi biết Tưởng Nhiên cùng Mỹ Đỗ Toa cùng nhau đi chung đan dược, Tiêu Viêm đã rất bực tức nói nhị ca tăng tốc nhanh chóng đi tới Gia Mã Đế Quốc. Và cũng trong lúc đó, ở tại trấn Quỷ Quan, tòa thành bên ngoài biên ải Gia Mã Đế Quốc đã có động tĩnh lớn. Bởi vậy, chứng kiến kinh khí vang dội lan ra, Tiêu Viêm hai cánh khẽ động, ngay lập tức anh ấy liền dẫn theo một vài cường giả đi tới. Còn ở phía dưới, bầu không khí lúc này đang vô cùng căng thẳng. Trong tay Mộc Thiết, cây búa lớn cùng đám người kia đang giao thủ rất quyết liệt. Sau đó, cuộc chiến đột nhiên dừng lại, cầm búa trong tay, Mộc Thiết liền chỉ thẳng mặt đối thủ phía trước quát lớn. Cuối cùng, sau một vài lời võ mồm qua lại, nhân vật giấu mặt sau lưng đám người phản nghịch kia cuối cùng cũng lộ diện. Nương theo đó, bóng dáng Vân Phạm, trưởng lão của Vân Lam Tông cũng chậm rãi bước tới trước mặt của Mộc Thiết. Bởi vậy, chứng kiến sự xuất hiện này, Mộc Thiết vô cùng sửng sốt. Còn Vân Phạm nhìn về phía Mộc Thiết, thanh âm hắn ta đã liền vang lên nói: "Mộc Thiết, đừng nhiều lời, mang binh phù giao ra đây." Mộc Thiết ta thân là tướng quân của đế quốc, cho dù bỏ mạng, ta cũng không đầu hàng lũ sâu bọ. Được, nếu ngươi đã ngoan cố như vậy, đừng trách lão phu độc ác. Dứt lời, một cỗ đấu khí hùng hậu từ trong cơ thể hắn ta bạo dũng cũng liền tuôn ra bao phủ khắp nơi này. Phía đối diện, cầm cây búa lớn chắc trong tay, đấu khí trong cơ thể Mộc Thiết cũng vận chuyển đến cực hạn. Có thể nói, tình hình lúc này là vô cùng căng thẳng. Thế nhưng, cũng đúng vào khoảnh khắc hai người định động thủ, thì từ trên trời cao, thanh âm Tiêu Viêm đã vang lên nói: 3 năm rồi đi, không nghĩ tới Vân Lam Tông lại kiêu ngạo đến như vậy. Xem ra, dã tâm của Vân Sơn lão cẩu không nhỏ. Đương theo âm thanh vừa dứt, bóng dáng của Tiêu Viêm dẫn theo rất nhiều cao thủ cũng liền xuất hiện giữa bầu trời. Sau đó chỉ trong tích tắc, thân ảnh Tiêu Viêm như tia chớp, phút chốc đã dẫn theo mọi người phóng người xuống phía dưới. Nương theo thân ảnh mọi người đáp xuống, mặt đất cũng rung động kịch liệt, khói bụi mịt cùng kinh khí bắn ra, làm Vân Phạm liền bị chấn bay ngược lại. Đến khi khói bụi qua đi, thân ảnh Tiêu Viêm đầy uy mãnh cùng 8 người cũng liền hiện ra trước mắt mọi người. Thấy vậy, Vân Phạm vô cùng sợ hãi. Còn Tiêu Viêm nhìn Mộc Thiết, thanh âm của anh ấy liền vang lên nói: "Mộc Thiết đại ca, không cần sợ hãi như vậy, ân tình năm đó ta vẫn ghi sâu trong lòng." Nghe vậy, thanh âm Mộc Thiết run rẩy đáp: Ngươi là Tiêu Viêm?" Ở bên cạnh, Vân Phạm cũng vậy, hắn ta kinh hãi lắp bắp nói: "Tiêu Viêm, làm sao có thể, người vẫn còn sống sao? Lão cẩu Vân Sơn kia cũng còn sống, ta đương nhiên cũng phải sống." Nói dứt lời, khí thế hồn hồn bạo dũng lan tỏa khắp nơi này. Nghe những lời này, Vân Phạm tức giận, ngay lập tức hắn ta liền sai người độc thủ với Tiêu Viêm, và tất nhiên, nghe Vân Phạm ra lệnh, thủ hạ đã liền lao lên. Thế nhưng cũng đúng vào khoảnh khắc đó, bàn tay Tiêu Viêm khẽ động, dị hỏa trên tay bạo phát đã ngay lập tức bao trùm một tên ở bên trong. Nương theo bàn tay Tiêu Viêm nắm chặt, ở giữa không trung, thân thể của tên kia cũng liền đổ tung làm mọi người chấn động. Chưa hết, ngay sau đó, thanh âm của Tiêu Viêm đã liền vang lên quát: "Vân Lam Tông, những việc các ngươi đã làm đối với Tiêu gia, ta sẽ trả lại gấp trăm lần. Hôm nay, trước tiên bắt đầu từ ngươi đi." Nghe vậy, Vân Phạm sợ hãi, ngay lập tức hai cánh khẽ động, lấy tốc độ cực nhanh, hắn ta cũng liền phóng người lên định chạy trốn. Thế, Tiêu Viêm bàn chân khẽ động, hai cánh cũng liền khai mở, lấy tốc độ như tia chớp, Tiêu Viêm đã liền vọt lên hướng Vân Phạm chặn lại. Sau đó, khi đã chặn được đầu tên kia, ở giữa không trung, thân thể Tiêu Viêm như tia chớp, xoay người một vòng, cướp bộ tung ra, chỉ trong tích tắc đã đá trúng người tên kia, khiến hắn ta chịu sự đau đớn không hề nhẹ. Nương theo đó, cơ thể hắn ta cũng liền bắn thẳng xuống dưới, làm mặt đất rung động kịch liệt. Khi có bụi tan đi, thân ảnh Vân Phạm yếu ớt cũng dần hiện ra. Sau đó, thanh âm của hắn ta đã liền vang lên nói: "Tiêu Viêm, Vân Sơn tông chủ chắc chắn sẽ không tha cho ngươi." Nghe vậy, hỏa diễm trong tay Tiêu Viêm bạo phát, ngay lập tức nó đã liền phóng thẳng về phía Vân Phạm và bao phủ toàn bộ người tên kia. Sau đó, thanh âm vang lên, Tiêu Viêm liền nói: "Vân Lam Tông hủy Tiêu gia ta, mối thù này ta sẽ trả lại gấp bội. Sau này phàm là người của Vân Lam Tông, gặp ai ta sẽ lấy mạng người đó. Lão cẩu Vân Sơn kia sớm hay muộn rồi cũng đến lượt hắn." Nói dứt lời, bàn tay Tiêu Viêm nắm lại, thân thể của Vân Phạm cũng liền hóa thành tro tàn, rồi từ từ biến mất trong hư vô. Thế vậy, Mộc Thiết giật mình nhìn Tiêu Viêm, còn Tiêu Viêm, thanh âm anh ấy đã liền vang lên nói: "Mộc Thiết đại ca, 3 năm không gặp." Nghe vậy, Mộc Thiết cười lớn, hắn ta ngàn vạn lần cũng không tin được tiểu tử khi xưa mình giúp hắn bây giờ lại mạnh mẽ đến nhường này. Lúc này đây, hai người trò chuyện với nhau vô cùng vui vẻ, và sau một hồi trò chuyện, Tiêu Viêm cũng liền nắm được một chút tình hình tại Gia Mã Đế Quốc. Cuối cùng, biết tin mấy đặc nhĩ gia tộc gặp phải nguy hiểm, Tiêu Viêm cũng liền cáo từ Mộc Thiết và dẫn theo mọi người hướng về trung tâm của Gia Mã Đế Quốc. Và cũng trong lúc đó, ở tại Vân Lam Tông, trong sảnh nghị sự, an tọa ở chính giữa, nhìn xuống phía dưới, thanh âm Vân Sơn đã liền vang lên nói: "Vân Phàm, bên kia có tin tức gì truyền đến không?" "Tông chủ,
Vân Phàm vẫn không có tin tức gì truyền đến, chắc hẳn là đang đợi thời cơ. Chỉ là một cái trấn quỷ quan nho nhỏ mà vẫn chậm chạp như vậy, truyền tin cho hắn trong vòng 5 ngày nhất định phải mang trấn quỷ quan nắm trong tay. Nghe vậy, một tên cũng liền gật đầu cung kính sau đó rời đi, đồng thời ở bên cạnh, thanh âm của một tên đã liền vang lên nói: "Bẩm tông chủ, mọi người đã chuẩn bị xong xuôi, chỉ đợi tông chủ ra lệnh liền có thể tiến nhập đế đô, mang gia tộc Mễ Đặc Nhĩ tiêu diệt." "Vân Đốc, Vân Sát, từ lúc này đây, đội quân này là do hai người các ngươi thống lĩnh, nhất định phải mang Mễ Đặc Nhĩ gia tộc thanh trừ triệt để. Nhớ kỹ, sau khi thanh trừ xong Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, nhất định phải truy cho ra tàn dư của Tiêu gia. Trong lúc đó, các thế lực khác của đế đô chắc chắn sẽ không dám nhúng tay vào, đương nhiên nếu có thế lực không vừa mắt cũng đồng thời thanh trừ đi." Nghe vậy, hai tên kia liền cung kính nhận lệnh, sau đó đồng thời rời đi. Thời gian trôi qua, ở bên trong không gian bí mật, thanh âm Vân Sơn đã liền vang lên nói: "Các ngươi đến tục cùng là muốn tìm vật gì của Tiêu gia? Không nên hỏi và cũng không cần hỏi, có một số việc không biết sẽ tốt với ngươi. Thế nhưng, nếu như lấy mạng tất cả người của Tiêu gia vẫn không tìm được vật đó thì sao? Chúng ta biết Tiêu gia nhất định có vật đó, chỉ không biết kẻ nào đang cầm nó mà thôi. Nếu như nơi này không tìm được, chỉ còn cách tìm tên Tiêu Viêm đó." Nương theo âm thanh vụ hộ pháp chấm dứt, ánh mắt Vân Sơn cũng liền lộ vẻ nghi hoặc. Trong không gian kia, hắn ta cứ thế trầm ngâm ở đó. Cũng trong lúc đó, trong đêm khuya, ở tại Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, một chuyện lớn đã phát sinh. Lúc này, Vân Lam Tông đã bao vây Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Bởi vậy, ngay khi phát hiện ra địch nhân, Hải Ba Đông dẫn theo rất nhiều thành viên trong gia tộc đã liền mở ra một con đường máu chống trả quyết liệt. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng căng thẳng. Trong đêm tối, những ngọn lửa cùng khói bụi bốc lên nghi ngút, làm nơi đây trở nên cực kỳ hỗn loạn. Lúc này, Mễ Đặc Nhĩ gia tộc đã rơi vào tình trạng yếu thế, còn Hải Ba Đông, ông cũng bị hai tên đấu hoàng cường giả vây công vô cùng gắt gao. Trong không trung, quyền cước giữa hai bên không ngừng va chạm, làm kinh khí tung bay tứ tán, màn đêm như sáng bừng sau mỗi lần hai bên đánh tới. Ở phía xa, chứng kiến Mễ Đặc Nhĩ gặp nạn, các thế lực khác cũng chỉ đành khoanh tay đứng nhìn mà thôi. Tới cuối cùng, sau một hồi quyền cước va chạm, Hải Ba Đông đã liền triệu hồi ra con rồng băng được ngưng kết từ đấu khí của mình. Sau đó trong đêm tối, con rồng kia liền cất lên tiếng gầm thét, rồi ngay lập tức lao về phía đối thủ và tấn công mãnh liệt. Có thể nói, cuộc chiến giờ đây là hết sức quyết liệt, từng tiếng leng keng của kiếm khí cũng không ngừng va chạm, làm nơi đây như bừng sáng. Ở phía dưới, Nha Phi lãnh đạo tộc nhân cũng chống trả hết sức mạnh mẽ. Lúc này, tất cả đều chiến đấu hết mình cho dù là liều mạng. Và cũng đúng vào lúc này, ở trên bầu trời đột nhiên xuất hiện rất nhiều chiến thuyền. Sau đó từ trên chiến thuyền, rất nhiều thân ảnh đang dang rộng hai cánh trực tiếp phóng xuống. Thấy vậy, đám người Vân Lam Tông đột nhiên chững lại nhìn về phía trước. Lúc này đây, thân ảnh Tiêu Viêm cũng từ từ hiện ra trước mắt mọi người, khiến tất cả đều phải kinh ngạc. Còn Hải Ba Đông, ông vui sướng vô cùng. Nói một vài lời, sau đó Tiêu Viêm cũng liền cùng Hải Ba Đông và rất nhiều cường giả một hơi liền lấy mạng hai gã đấu hoàng cùng rất nhiều đấu vương cường giả quét sạch đám người Vân Lam Tông trong đêm tối. Dứt lời, một cỗ đấu khí hùng hậu từ trong cơ thể hắn ta bạo dũng cũng liền tuôn ra bao phủ khắp nơi này.